5 năm sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong đã gây xôn xao dư luận khi tuyên bố kết hôn, khiến vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh và giới giải trí Trung Quốc bất ngờ. Bạn gái của Phùng Thiệu Phong kém ông 19 tuổi, người mà ông đã giấu kín gần 2 năm, cuối cùng đã bị bại lộ. Mẹ ông thậm chí còn bóc tôm cho cô ấy. Trước đó, ông từng có mối quan hệ đình đám với Nini và cuộc hôn nhân chóng vánh cùng con cái với Triệu Lệ Dĩnh thu hút nhiều sự chú ý đến chuyện tình cảm của ông. Còn nhớ câu chuyện gây sốt năm ngoái chứ? Một gia đình bình thường, cả vợ lẫn chồng đều đi làm, với tổng thu nhập hàng tháng chỉ hơn 20.000 nhân dân tệ, khó có thể coi là tầng lớp trung lưu ở một thành phố hạng nhất. Họ nghiến răng mua một căn nhà trị giá 5 triệu nhân dân tệ, vét sạch tiền tiết kiệm của 6 người trong gia đình để trả tiền đặt cọc, với khoản trả góp hàng tháng là 18.000 nhân dân tệ. Lúc đó, họ nghĩ rằng với việc tăng lương và thắt chặt chi tiêu, họ có thể xoay sở được. Nhưng chuyện gì đã xảy ra? Ngành công nghiệp biến động, toàn bộ nhóm dự án của người chồng bị sa thải và anh ta thất nghiệp 6 tháng trước khi tìm được việc làm với mức lương giảm 30%. Hiệu quả kinh doanh của công ty vợ giảm sút và tiền thưởng cuối năm của cô ấy cũng biến mất. Những tin nhắn nhắc nhở trừ tiền hàng tháng từ tài khoản ngân hàng từ những lời nhắc nhở thường lệ trở thành những thông báo ngột ngạt. Họ điên cuồng tìm kiếm việc làm thêm, lái xe cho dịch vụ gọi xe sau giờ làm, nhận viết quảng cáo tự do vào cuối tuần, thậm chí còn cân nhắc cho thuê phòng ngủ thứ hai. Đây không phải là trường hợp cá biệt, chỉ cần lướt qua mạng xã hội, ta thấy vô số bài đăng lo lắng về tiền trả góp nhà hàng tháng 20.000 nhân dân tệ, lương 8.000 nhân dân tệ và đếm ngược đến ngày vỡ nợ. Ngôi nhà từng được coi là tài sản và nguồn an toàn, giờ đây đang trở thành giọt nước tràn ly đối với nhiều gia đình trung lưu. Mầm mống của làn sóng vỡ nợ thế chấp này đã được gieo từ rất lâu trước đó. Chúng ta cần quay ngược lại khoảng năm 2015, thời điểm giá nhà đất tăng vọt trên toàn quốc. Các chính sách khuyến khích, chính sách tiền tệ nới lỏng và niềm tin trên toàn quốc rằng giá nhà đất sẽ luôn tăng đã thúc đẩy một làn sóng mua nhà bằng đòn bẩy chưa từng có. Nhiều người nhận thức được mức nợ cao của mình, nhưng trong bầu không khí hỗn loạn đó, họ lo sợ nếu không mua ngay bây giờ, sẽ không bao giờ mua được nữa. Vì vậy, lý thuyết 6 ví đã thịnh hành và nhiều hình thức giao dịch bất hợp pháp như trả góp tiền đặt cọc và vay tiêu dùng để trang trải tiền đặt cọc đã xuất hiện. Vào thời điểm đó, tính toán của mọi người rất đơn giản, tiền lương sẽ tăng, giá nhà sẽ tăng cao hơn nữa, và gánh nặng trả góp hàng tháng hiện tại sẽ không còn là gánh nặng. Trong vài năm tới, kỳ vọng lạc quan này được xây dựng trên nền tảng tăng trưởng kinh tế cao bền vững và thu nhập cá nhân tăng đều đặn. Thời gian trôi nhanh thật, thoáng cái đã 5 năm trôi qua kể từ khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn. Cuộc chia tay êm đẹp của họ khi đó đã làm tan vỡ trái tim của vô số In Firefly và Firewheel. Trong 5 năm qua, Triệu Lệ Dĩnh đã liên tiếp giành được các giải thưởng từ Gió thổi nửa mùa hè đến bài viết thứ 20, vững chắc giữ vị trí hàng đầu trong số các nữ diễn viên sinh sau năm 1985. Ngược lại, Phùng Thiệu Phong dường như trở nên trầm lặng hơn nhiều, chỉ thỉnh thoảng vướng vào một vài vụ bê bối và có rất ít tác phẩm nổi bật. Tuy nhiên, mới đây, với sự ra mắt của bộ phim Pegasus 3, nam diễn viên 47 tuổi Phùng Thiệu Phong bất ngờ đưa ra thông báo gây chú ý về một tin vui, không chỉ thu hút sự chú ý của vợ cũ Triệu Lệ Dĩnh mà còn khiến toàn bộ ngành giải trí Trung Quốc phải ngoái nhìn. Tin vui này không phải về một chuyện tình cảm mới, cũng không đơn thuần là về một bộ phim ăn khách, thay vào đó, chính màn trình diễn đột phá của anh trong Pegasus 3 đã giúp anh chính thức rũ bỏ mác ngôi sao câu view và chồng cũ của Triệu Lệ Dĩnh, mang lại cho anh sự công nhận trong ngành công nghiệp điện ảnh với tư cách là một diễn viên mạnh mẽ và gai góc trở lại màn ảnh. Tại lễ trao giải điện ảnh danh giá vừa kết thúc, Phùng Thiệu Phong đã giành giải nam diễn viên đột phá của năm nhờ diễn xuất xuất sắc trong bộ phim. Trên bục phát biểu, anh ấy xúc động nói, ở tuổi 40, tôi không còn bối rối nữa và cuối cùng tôi đã tìm thấy con đường của riêng mình. Trong Pegasus 3, Phùng Thiệu Phong không còn vào vai những thiếu gia trẻ tuổi hiền lành, lịch lãm, cũng không còn đóng vai nam chính bi kịch trong các phim tình cảm sướt mướt nữa. Anh ấy vào vai một tay đua xe rally hết thời, phải vật lộn trong bùn lầy để theo đuổi giấc mơ của mình. Trong một cảnh phim, anh ta đang sửa xe giữa cơn mưa tầm tã, mặt lấm lem bùn đất nhưng ánh mắt vẫn kiên định như mắt sói. Ngay khi cảnh đó xuất hiện, phần bình luận trực tuyến bùng nổ, đây có phải vẫn là Phong Thiếu Phong mảnh khảnh như xưa không? Anh ấy mạnh mẽ thật, đúng là đàn ông đích thực. Để chuẩn bị cho vai diễn này, anh ấy đã gia nhập đội đua để tập luyện trước đó 6 tháng, tắm nắng, rèn luyện thể hình vạm vỡ, và thậm chí từ chối người đóng thế, tự mình thực hiện một số cảnh drift xe khó nhằn. Đạo diễn Han Han không giấu được lời khen ngợi dành cho Phùng Thiệu Phong trong một cuộc phỏng vấn. Lần này Phùng Thiệu Phong đúng là một người nghiện công việc. Cậu ấy đã cho tôi thấy niềm đam mê thuần khiết nhất của một diễn viên. Sau khi ra mắt, bộ phim đã thành công vang dội cả về mặt phê bình lẫn thương mại, trong đó vai diễn của Phong Thiếu Phong trở thành điểm nhấn nổi bật nhất của toàn bộ phim. Khán giả đã rất ngạc nhiên khi phát hiện ra rằng nam diễn viên chính, người từng bị đánh giá là có
kỹ năng diễn xuất tầm thường lại có thể bộc lộ nguồn năng lượng tuyệt vời đến vậy một khi anh ấy đã bình tĩnh lại. Điều này khiến nhiều người nhớ đến Triệu Lệ Dĩnh, với tư cách là vợ chồng cũ, cả hai đều đang nỗ lực hết mình trong lĩnh vực của riêng mình. Triệu Lệ Dĩnh đã chứng tỏ giá trị của mình với vai chính trong một bộ phim truyền hình lớn, trong khi Phong Thiệu Phong chứng minh anh không cần dựa vào danh tiếng nhờ ngựa chân vịt ba. Khi được hỏi trong một cuộc phỏng vấn liệu anh có quan tâm đến những so sánh với vợ cũ hay không, anh mỉm cười và nói, cô ấy tuyệt vời và tôi đang cố gắng trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Chúng ta đều đang nỗ lực, chỉ khác nhau về hướng đi. Những lời này vừa trang trọng vừa hào phóng, không hề so sánh hay hạ thấp, chỉ thể hiện sự tôn trọng lẫn nhau và lòng tận tâm với công việc. Ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc đã cần những câu chuyện như thế này từ rất lâu rồi. Trong thời đại mà lượt xem là trên hết và hình ảnh công chúng dễ dàng bị hủy hoại, Phong Thiếu Phong đã dùng Pegasus 3 để nói với mọi người rằng vận mệnh cuối cùng của một diễn viên là tác phẩm của anh ta, chứ không phải là những chủ đề thịnh hành. Đối với nhiều nam diễn viên, tuổi 47 có thể là khởi đầu của sự xuống dốc, nhưng đối với Phong Thiệu Phong, đó lại là khúc dạo đầu cho thời kỳ hoàng kim của ông. Anh ấy không còn cần phải dựa vào hôn nhân để thu hút sự chú ý, cũng không cần phải dựa vào các chương trình giải trí để duy trì sự hiện diện của mình. Một tấm vé xem phim chính là lời tuyên bố tốt nhất. Thông báo quan trọng này không chỉ thể hiện niềm vui khi giành được giải thưởng mà còn là sự thể hiện một thái độ tích cực. Điều này cho thấy Phùng Thiệu Phong đã hoàn toàn thoát khỏi cái bóng của quá khứ và đang đứng dưới ánh đèn sân khấu với một thái độ hoàn toàn mới. Chắc chắn vợ cũ của anh ấy, Triệu Lệ Dĩnh, sẽ cảm thấy vô cùng hài lòng khi thấy anh ấy như thế này. Suy cho cùng, hai người xuất chúng, dù có chia tay, vẫn có thể gặp lại nhau ở đỉnh cao. Đó là cái kết trang trọng nhất trong thế giới người lớn. Cuộc sống giống như một chiếc xe đua, điều quan trọng không phải là bạn xuất phát nhanh đến mức nào, mà là bạn có thể vượt qua đối thủ ở những khúc cua hay không. Phùng Thiệu Phong đã dành 5 năm để hoàn thành màn drip ngoạn mục trên đường đua Pegasus 3. Lần này, anh ta không còn là vật phụ thuộc của bất kỳ ai nữa, anh ta là người làm chủ cuộc đời mình.